tổng cộng là 8 món nè. Để mình đánh móng mấy cái lư này cho nó sáng nè, có xịt keo thì xịt lại cũng được nè. Đó, đánh này đánh 2 lớp luôn nha, là cái lư nhìn nó rất là sáng. Hồ này cũng vậy nè, đây thấy chưa, chi tiết đánh lên luôn nè. Đó. Mỗi chỗ này nhìn nè, đánh về tới trai tới chồng luôn nè. Đây các bạn cô Hoàng mình nhìn thấy cái sáng mà sao trong máy mình nhìn nó tối. đúng rồi, tại